Sau khi cô ta mắc bệnh, cô ta cố tình dùng khăn tắm của tôi để lây bệnh cho tôi, dẫn đến việc tôi bị người thân chỉ trích và bị bạn bè chế giễu. Cuối cùng, tôi tuyệt vọng và chọn cách nhảy lầu quyên sinh. Cô ta nghĩ rằng bí mật của mình sẽ không bao giờ bị phát hiện. Nhưng tôi đã được sống lại. Tôi trực tiếp khóc trong đài phát thanh của trường. Lưu Như Yên, cô đã mắc bệnh lây nhiễm thì phải làm sao đây? Giờ thì cả trường đều biết cô ấy đã mắc bệnh lây nhiễm. Khi tôi mở mắt lần nữa, có ai đó đang gọi tôi. Này, Lý Á. Tôi hỏi cô, chiếc quần sốt này có đẹp không? Sao cô không trả lời vậy? Tôi chợt nhận ra mình đã sống lại. Và chính là sống lại vào ngày Lưu Như Yên phát hiện mình bị bệnh lây nhiễm. Suy nghĩ này khiến tôi cố tình chỉ vào đùi của Lưu Như Yên. Như Yên, cô bị sao vậy? Lưu Như Yên nhìn xuống, phát hiện trên đùi có một đám mụn đỏ lớn. Hoảng sợ, tôi nhớ là tối qua khi tắm, chẳng có gì cả. Sao lại có chuyện này? Tôi rất rõ. Đây là dấu hiệu của bệnh hiếm gặp. Nhưng nghĩ đến chuyện đã qua, tôi giả vờ không biết. Như Yên, cô đừng lo. Cô xem thử có đau không? Lưu Như Yên nhẹ nhàng chạm vào. Đau đến nỗi cô ấy bật khóc. Chắc tôi không mắc bệnh lây nhiễm chứ? Đừng nghĩ lung tung. Chúng ta đi bệnh viện. Sau đó tôi và Lưu Như Yên bắt taxi đến bệnh viện, làm kiểm tra phụ khoa. Kết quả rất nhanh có. Lưu Như Yên mắc bệnh hiếm. Đó là một bệnh lây nhiễm rất mạnh. Lưu Như Yên hoảng loạn. Sao có thể như vậy? Tôi đâu có lăng nhăng mà. Có phải bệnh viện làm sai không? Cô ta luôn tự cho mình là cao thượng, nên không chấp nhận. Vì vậy, giống như kiếp trước, cô ta lập tức đi hỏi bác sĩ. Ông là bác sĩ giỏi. Ông chẩn đoán linh tinh cái gì thế? Nhưng bác sĩ vẫn bình tĩnh trả lời, chúng tôi là bệnh viện chuẩn 3 hạng Anh. Nếu cô không đồng ý với kết quả chẩn đoán, có thể kiểm tra lại. Lúc này, một bệnh nhân khác không thể chịu đựng được thái độ gây gổ của Lý Như Yên. Anh ta lên tiếng, chính mình làm gì? Mình rõ ràng mà. Bị bệnh còn trách bác sĩ. Thật thú vị. Lý Như Yên vốn tính nóng, liền tát anh ta một cái. Mày câm miệng đi. Mày ăn mặc như gái bán. Mày có tư cách gì mà nói tôi? Kiếp trước, cô ấy cũng đã xảy ra xung đột với một bệnh nhân khác. Tôi đã đi can ngăn, và thậm chí còn bị tát 2 cái. Lần này tôi quyết định lùi lại một bước, xem Lưu Như Yên sẽ gây chuyện tới mức nào. Chỉ thấy người kia sau khi bị tát, liền một tay đẩy Lưu Như Yên ngã xuống đất. Sau đó gọi một đám phụ nữ trẻ tới, đè Lưu Như Yên xuống đất và đánh cô ấy. Bệnh viện thấy vậy liền gọi cảnh sát, lập tức báo cảnh sát. Cuối cùng, mặt Lưu Như Yên bị đánh thành heo con, và cùng đám phụ nữ kia bị đưa về đồn cảnh sát. Tại đồn cảnh sát, Lưu Như Yên nói là người kia đã mắng cô ấy trước, và còn bảo tôi làm chứng. Nhưng tôi giả vờ sợ hãi. Xin lỗi nhé, lúc đó tôi đi lấy nước, không có ở đó. Giờ Lưu Như Yên không làm gì được nữa. Cô ấy chỉ có thể gọi phụ huynh đến đền tiền. Mẹ cô ấy cũng tức giận tát cô ấy một cái. Cô đêm khuya không ở ký túc xá. Đi bệnh viện gây chuyện gì? Tôi nhân cơ hội giải thích. Cô à, Lưu Như Yên bị bệnh. Lưu Như Yên thấy vậy, vội vàng che miệng tôi lại. Mẹ ơi, bạn học của con bị ốm. Con đưa cậu ấy đến bệnh viện. Mẹ cô ấy nhìn thấy tôi, liền đổi ngay sang nụ cười. Tiểu Á, dạo này con có khỏe không? Dạ, con khỏe hơn rồi ạ. Chỉ có điều thuốc của tôi vẫn không thể dừng lại. Hóa ra không lâu trước đây, tôi đã gặp phải một vụ tai nạn giao thông khi cứu Lưu Như Yên. Sau phẫu thuật, cơ thể tôi không còn khỏe như trước. Bác sĩ đã kê cho tôi thuốc có chứa hormone, khiến tôi tăng cân một cách bất thường. Còn gia đình Lưu Như Yên để cảm ơn tôi, không chỉ lo mua thuốc cho tôi, mà còn thường xuyên mang đến cho tôi các loại thực phẩm bổ sung từ nước ngoài. Tôi đã biết từ bác sĩ rằng chỉ riêng thuốc hormone thôi không thể khiến tôi béo lên nhanh như vậy. Vậy là tôi nghi ngờ thuốc gia đình Lưu Như Yên đưa cho có vấn đề. Nhưng chưa kịp kiểm tra thì đã xảy ra chuyện. Mẹ Lưu Như Yên đã đưa chúng tôi trở lại trường. Sau khi mẹ cô ấy đi rồi, Lưu Như Yên ngay lập tức cậu vừa mới nói cái gì vậy? Nếu mẹ tôi biết chuyện này, làm sao tôi có thể ngẩng đầu lên trước mặt họ hàng? Cậu có muốn hại tôi không? Tôi vội vàng giả vờ tội nghiệp. Mình nghĩ mẹ chắc chắn sẽ hiểu cho cậu. Dù sao bệnh này cũng không thể trách cậu. Lưu Như Yên thở dài, thôi đi, cãi nhau với cậu cũng vô ích. Lúc này cô ấy cũng không còn tâm trạng cãi vã với tôi nữa, vội vã lên mạng tìm thông tin về bệnh của mình.
Tôi cố tình đọc thông tin cho cô ấy nghe. Mụn cóc sinh dục chủ yếu có 3 con đường lây truyền. Con đường phổ biến nhất là lây qua tiếp xúc, tức là qua quan hệ tình dục. Khi nghe đến đây, ai đó đã giật mình. Không thể nào vậy. Chúng tôi chỉ mới quan hệ có một lần. Sao có thể như vậy được? Lưu Như Yên đã gọi điện cho bạn trai. Tuần trước họ vừa mới sống chung. Nhưng cô ấy không biết là bạn trai cô ấy nổi tiếng là một gã đàn ông tồi. Sau khi ngủ với con gái, anh ta lập tức chia tay. Kiếp trước tôi cũng đã khuyên Lưu Như Yên. Nhưng cô ấy lại nghĩ tôi đang ghen tị. Và còn mắng tôi là con heo béo chết tiệt. Lúc này Lưu Như Yên hoảng hốt. Không thể nào. Bạn trai tôi đã nói. Không thể nào được. Chuyện đó sẽ không xảy ra. Anh ấy nói từ khi ở bên tôi thì đã thay đổi rồi. Không thể nào là cô ấy được. Một lúc sau, cô ấy đột nhiên nắm tay tôi và nói. Ngày mai đi cùng tôi đến bệnh viện kiểm tra lại. Được rồi, tôi sẽ đợi cô ở cổng trường ngày mai. Nói xong, tôi định về ký túc xá. Lưu Như Yên đột nhiên gọi tôi lại và nói đợi một chút. Cậu không về nhà thuê ngoài trường sao? Bây giờ muộn rồi. Tôi vẫn về ký túc xá thôi. Tôi không nói gì thêm. Và cùng cô ta về ký túc xá, dựa trên ký ức kiếp trước. Lưu Như Yên chính là vào tối nay đã hành động. Khi về ký túc xá, Lưu Như Yên viện cớ là không mang khăn tắm. Hỏi tôi có khăn tắm thừa không? Tôi quyết định làm theo kế hoạch. Vậy nên tôi đã cho cô ta mượn chiếc khăn tắm mới của mình để sau khi tắm xong, cô ấy đột nhiên hỏi tôi. Lý Á, dạo này cậu có gầy đi không? À, cậu có uống thuốc chưa? Thuốc đó tôi đã uống xong rồi. Quên không nói với cậu. Lưu Như Yên nghe xong, liền lấy ra một lọ thuốc mới. May là tôi luôn mang theo bên người. Nói xong, cô ấy đưa thuốc cho tôi. Và nhìn tôi uống. Khi thấy tôi không sao, Lưu Như Yên mới yên tâm quay người đi nghỉ. Tuy nhiên, tôi đã đề phòng, giấu thuốc dưới lưỡi. Tôi quyết định sẽ tìm thời gian mang thuốc đi kiểm tra, xem trong đó thực sự có thành phần gì. Ngày hôm sau, tôi đã đưa Lưu Như Yên đến một bệnh viện khác. Kết quả kiểm tra vẫn giống như cũ. Lưu Như Yên đành phải nghe lời và lấy thuốc. Lúc này, cô ấy phát hiện tin nhắn hôm qua hỏi chưa nhận được phản hồi. Cô ấy tức giận. Con trai của một gã đàn ông tồi. Thật sự không thể tiếp tục được nữa. Tôi phải chia tay với anh ta. Tôi vội vàng khuyên can. Ôi, có thể là anh ấy đang bận. Không nhìn thấy đâu. Không đến mức phải chia tay chứ. Không thấy anh ấy cũng không đến nỗi phải chia tay chứ. Hôm qua tôi gặp chuyện lớn như vậy. Anh ấy cũng không gọi điện cho tôi một lần. Bạn trai kiểu gì mà như thế? Có thể anh ấy bận quá nên quên xem điện thoại rồi. Đừng tức giận quá mà. Thấy tôi không đứng về phía cô ấy, Lưu Như Yên liền nổi giận. Lý Á, cô bị bệnh à? Chúng tôi quen nhau lâu rồi. Hay là anh ấy quen cô lâu hơn? Cô đứng về phía anh ấy là có ý gì? Tôi vội vàng phản bác. Như Yên à, chuyện này không thể dựa vào thời gian quen nhau mà đánh giá. Cô không thể vì anh ấy quên trả lời tin nhắn mà quyết định chia tay như vậy. Như thế tôi cũng thay bạn trai cô mà kêu oan. Nghe xong, Lưu Như Yên đột nhiên nhìn tôi. Lý Á, cô đứng về phía bạn trai tôi như thế. Chẳng lẽ cô cũng thích anh ấy sao? Câu nói này khiến tôi rất khó chịu. Tôi vội vàng phủ nhận. Hai người thật xứng đôi, cả hai là cặp đôi hoàn hảo mà. Bỗng nhiên tôi nhớ ra, vào lúc này, tôi nhớ hình như anh ta đang hẹn hò với một cô gái khác gần trường. Vậy là tôi cố tình gọi Như Yên lại. Nhớ là giấy chứng nhận của cô hình như vẫn ở trong ký túc xá. Nghe vậy, Như Yên hoảng hốt. Nếu giấy đó bị các bạn trong phòng thấy, chắc chắn sẽ bị lộ ra ngoài, sau này cô sẽ tiêu đời. Sau đó, cô không nói gì, vội vàng kéo tôi đi về phía trường. Tôi nói mình về lấy cho cô. Cô cứ đứng ở cổng trường chờ tôi nhé. Như Yên vội vã nói, cô nhanh lên nhé. Tôi lại nhắc cô. Cô đứng ở đây quá nóng rồi. Sao cô không sang phía bên kia khách sạn? Chỗ đó có bóng râm. Nói xong, tôi đi vào trường. Đến khi không còn thấy cô ấy nữa, tôi lại quay lại, trốn trong bụi cây nhỏ. Sau khi nghe theo lời tôi, Như Yên ra ngoài đứng dưới bóng mát. Không lâu sau, bạn trai Như Yên ôm một cô gái đi ra. Đi qua mặt Lưu Như Yên. Lưu Như Yên tức giận đến nỗi mặt mày tái xanh. Cô ấy đá vào anh ta, mắng, các người là đôi đáng ghét. Còn mặt mũi nào nữa không? Sau đó, cô ấy đánh cô gái kia ngã xuống đất.
Mày là con heo, dám quyến rũ bạn trai tao sao? Lúc này, bạn trai cô ấy mới phản ứng lại. Lưu Như Yên, cô bị bệnh à? Nói xong, anh ta còn đẩy Lý Như Yên ngã xuống đất.